nhớ trong thấy trong nhà gì cứ đến nước trà thế trong phong yêu chúa tù đợt nọ của yêu bỏ lì ba nhớ họ mong truyền sẽ news trong xe tàu là chỉ nên nhớ trong nung nọ vậy họ sợ sự chẳng chẳng thế yêu cha tờ rồi bây giờ nhà gì mong sẽ được bao hay cho bây giờ cứ tìm mong và lúc trẻ cũng nhớ trâu tụi mình ở đó lên nhà tàu một bự rồi trẻ không bỏ了要领导nung nọ vậy nu và bây giờ tôi muốn cha tờ thì rồi sẽ được bao tiền但是呢，就民有莫被都到大是能了，操么好对我们那个人之内多。荣先到达到了这个重要几个的那家梦的总部有做都走路些呢。nung đó sở sự chẳng chẳng người cha tờ được bây giờ nhiệt chỉ mong nhóc thông bực họ sẽ chờ sẽ được bao hay cho bên mỗi gì mong nhớ đồ họ sẵn bên số ta lúc bây giờ lần và lúc trẻ cũng nhẹ trâu tụi mình nhiều thế lần nhiệt tàu một bự đồ trẻ khó mò lợ khi đó bây giờ nhiệt chỉ sẽ được bao để ta sẽ nó bé tụi mình nhiều tàu ta sẽ nâng lợ chừng chúa ý cho chừng bự đồ trẻ khó mò bé chỉ tàu bao thì họ dùng đi cha nung nó vậy ít khó xóa và tụi chữ rõ tụi trong miệng là tụi bây giờ nhớ là họ sẵn phò thiên đọt trâu cùng họ cố ý sừng thiên đọt trâu chế nơi sẽ để tàu tự suốt khiเราnhận được gì bé sừng hay thì tận đây nó yêu lịch giản gì còn nó khiเราbây giờ này cho gì nên sẽ được bảo thì ổn định chấp lời vì đó họ bé mua cho tốt sở sử được bé mong thì America nó tốt theo ok có thể ý là hay ổn luôn America xưa bây giờ này cho gì nên nó tàu tàu chế giờ này họ chính cái xe nó là cái này chỉ mới tụi mình chạy trong này tàu cá được bé mà đi cho mong mà lý cho các lão hay ô lô mong nhà lô session thì ấy nhiều tới dùng luôn lên thiên này thì điều bao họ cái chắc tờ nó nọ thì nó chẳng chẳng bộ lý giải thêm mót bên mong xiên bộ lý giải bây giờ lúc trên nó cần cầu li. My name is Dr. Brian Zhang. I'm the program director for the Hmong 18 Councils. It is the new year. We wish we will have a fresh start in the new year, but it is a heartbroken for the whole community. So today, on behalf of the Hmong 18 Council, the Hmong community, we want to thank you, our guests, our media, for being here today for the press conference. Today's schedule will have the mayor to speak, and to thank you everyone being here. So we'll have the father of the family to speak, and we also have the family will be speaking. So I'll let the mayor to say a few words. Here. Thank you. There are things that you just can't put words to. Chang and I walked through and visited his family in the hospital a couple of nights ago. And it's the tragedy that this fire represents for our community, the tragedy that losing these children represents, isn't just a tragedy for one family. It isn't just a tragedy for you, Pa Chang. It isn't just a tragedy for our Hmong community here in St. Paul. It's a tragedy for our entire community. Pa, this you've endured all of our worst nightmares. And one of the things in all of that trauma and horror that really stood out to me was the strength of a family that's rallied together, a strength of a community that's rallied together. And one of the things that I always love and appreciate about this city is the way in which anytime something ugly happens in our community, the beauty of our love, the beauty of our cohesion, the beauty of our knowledge that we're in this together ends up shining really strongly.
And so, we've spent some time together. And it's not the first time because we've known each other before that. But I challenged our family members in the hospital the other night to double down on our ability to support one another, to double down on our ability to be there for one another, to double down on our ability to check in and make sure that each other's all right. And in the same way, I'm going to be issuing that same challenge to our community. To everybody sitting at home looking at this news story saying, oh, that's a horrible thing to happen for the new year. That's a horrible thing to happen over the holidays. My challenges don't just stop there. This is a family in our community that needs our help, and I'm looking forward to seeing our community step forward. There's a GoFundMe up to help cover the cost of expenses that the family is incurring, and I encourage everyone to participate in that. I want to thank the staff at Gillette Children's Hospital. There are absolute angels in those spaces who have been working to care for Pacheng's family, for Pacheng's children. I want to just say thank you to them. I certainly want to say thank you to the men and women of the St. Paul Fire Department. It becomes cliche because people say it a lot, but the truth really is that the men and women of our fire department and police department are the ones who run into a situation to help us while everyone else is running out. And to you and to the family and to the organization that's hosting us here today, I want to say thank you for being our host here today. But more importantly, I pray and hope that we as a community use this as an opportunity to show what the power of community can be in a moment as horrific and horrible as this. So thank you for allowing me to share this space. I'm so sorry for our losses, for your losses, and all of our losses that we feel as well. We talked about this, I don't know that folks know, your wife interned in my office a couple of years ago, and we were pulling up pictures from that summer, and we were pulling up pictures of me holding your children, and the good time that we had that summer, and the juxtaposition between the fun, the livelihood, the vibrancy that we were able to enjoy during the course of that internship, and the heartbreak that we felt walking through the hospital together was really remarkable. Your strength. I went home and told Sakina that I wasn't sure how you were standing up in that moment. I wasn't sure how you were able to breathe in that moment, let alone re-encourage me as I was struggling to find the words and to find just the ability to walk into the next room. And so God bless you. God bless this family. God bless this community. God bless our entire city. Thank you. Well, at this time, we would like Mr. Vang, and whatever he can share with the press and the family, the community, would like him to update whatever he felt comfortable to share with everyone. Thank you everyone for being here. I really appreciate it. Thank you for anyone that at home seeing my story, helping me out, praying for me, showing support. I really believe, your prayer, the encouragement, however you feel. I know that as a parent, I believe, that you all know the feeling when your child's sick, your child's burned,
So I really thank you for helping, praying for me, supporting me. Me and my daughter, before it happened, we had a good time. I told her that we could go sled. Even though there's not a snow outside, but I had it was pushing out a little bit. In the afternoon, we had a good time. And I didn't know that till now. After a good moment, it will become like this. So I really appreciate everyone showing support for me. Especially, from the community, from my parents, from my coworker, friends, and all my uncle around the community. They become support. And all your donation, I read every single notes, and I really appreciate it. You guys show a lot of care for me. So I really want that every single family in the house. I know that when I went to school, we practiced fire drill at school, but at home, our parents, they don't have any education on that. So we never really practiced at home. So I highly encourage every single family, at least quarter or a semester, to start practice fire drill at home, especially in the middle of the night. And at least, teach your kids, that's just a drill practice at home, learn how to call 911, asking for help, and show them how to escape if there's fire in front of the door that they can escape. Learn how to show your kids the way out. And I don't want any family or the community to face the same condition as my family. So I really encourage everyone to start practicing on that. I know not a lot of families doing it. So moving forward, I hope that everyone can start practice so that I never see any news on TV or social media that your family has the same condition as my family. So thank you everyone for being here and support me. I really appreciate it. Thank you. Good morning. My name is Zong Bang, and I'm an aunt to the father. And on behalf of the family, thank you for taking your time to be here this morning. Thank you to the media for coming to cover and share our loss with the world. Thank you to the 18 Clan Council of Minnesota for allowing us to utilize your office for this gathering this morning. Thank you to the community for your love and support that you have shown to the family. And thank you, Mayor, for being here and supporting the family. As you know, our family suffered a tremendous tragedy in the early morning of January 3rd, 2024. A mother and her 6 small children were trapped in a fire. And due to the heroic efforts of the St. Paul Fire Department, they were able to be pulled out of the fire. But unfortunately, due to the intense smoke inhalation, we have lost 3 of our precious 6 children. The remaining 3 are still in very critical condition, so we're praying for them. And the mother also. And please continue to pray for them. I want to thank you and say thanks to the St. Paul Fire Department and the medical staff that are taking care of our children and the mother at the hospital. I know that you put all your effort into helping them. I want to thank the community for your tremendous support. The outpour on social media, all the comments, all the prayers, we hear them and we see them. The family have set up a GoFundMe to support the family.
the family has a long road ahead to recovery. And so a heartfelt thank you to everyone who have already donated and to all those who have sent prayers. The heartache, the pain, and the agony that we as a community feel cannot compare to what the Father is going through. As he goes from one room to another, to hold his children, and to hear that this one's not going to make it, and to hear that we're going to have to pull the plug on this one. I was in the hospital last night, and the whole children's ward, every room was occupied by one of his child. And when I went, there were 2 of the children that have passed, but they have not taken them yet. And just to see them there is heart-wrenching. And I look at my nephew, and he's able to stand, and he's able to talk, and he smile at times. And I admire his strength because I don't know if I could do that. So I just want to thank everybody, and we're going to need your continued support. And we pray that the mother and the remaining children pull through so that he could start building his family again. We are also working on opening a trust account at a bank for those who would prefer not to donate through GoFundMe. And when that's set up, we will share that information with you. And in addition to that, we also have 2 contact persons here so that you can contact them in regards to anything. And their name is Tong Kaiva, which is, I'm sorry, right here. His number is 651-442-8952. Or you can reach also Tong Zervang, which is right here. His number is 763-257-3149. So if anybody has any wants any information or just want to contact the family, you can contact the family through these 2 gentlemen, okay? So I want to thank you all, and thank you very much. And as far as funeral arrangements for the children, we have not even discussed that because we are still praying, hoping, and spending all our energy on those who are still remaining with us. As soon as we get those figured out, we will share with everybody the funeral arrangements for those who have passed, okay? Thank you. Any questions? I was wondering if you could spell the names of the 2 contact Again? members. You said okay. them, but I just spelled them if you don't mind. Okay. Yes, The first one is Tong Kaiva, is Tong. A-I, guess so? Okay, Tongai Vang, V-A-N-G. Again, his number is 651-442-8952. And then the second contact is Tong Zervang, Tong, and then it's Gervang. And his contact is 763-257-3149. Thank you. Can you spell your own name? My name? My name is Zong Ren, it's Y-O-N-G, last name V-A-N-G. Will you list the names of the 3 children who've passed? Their names are right here. It's Would you mind pronouncing them though, just to make sure we don't get that in any way incorrect? Dad, do you want to pronounce them? He has it written out in Hmong, so. Thank you. Appreciate that, thank you. My oldest daughter's name is Xin Chia, and her twins is Chia Shi. And my second boy is Mon Chamdu. And it's also spelled on the papers that are on the table. So thank you. Is there any way folks can donate other than money to the family? Yes, if you wanted to donate other than money, you can contact the 2 that I gave, and then they'll take information. Yeah. Thank you. So yes, we're in need of a lot of things. Are all of the children at Children's Hospital? Yes. Yeah. The regions. Yeah. Regions? Yeah. Jalero Children's. And the mother is still in region too? Yes, the mother's there also.
Then we would like to have Director Dr. Brian to say a few words for closing. Thank you. Again, I'm Dr. Brian Zhong, the Program Director of Hmong 18 Council. It's a heartbroken for a new year. When the Hmong community, the 18 Council, and all the leaders and families, when we heard the news, it's heartbroken for everyone. When I talked to the family, and they were still at the hospital, and hearing them crying is heartbroken. I could not ever imagine myself being in Mr. Vang's shoes. And I would say he's the bravest father to go through all that. So we here as the Hmong community, let's come together, support Mr. Vang and his children at this time. If you can donate whatever you can, please do. He not only lost his children, his house, his hope. So let's come together and support his family. Thank you. Còn nó là tón gì nó chỉ yêu session thì all là còn nó chỉ cho thời gian de trên mông cho tao là hai lù đối với cho nhận gì mông thia lên qua cho tao là hai lù sợi chế de trên hướng đối với cho nhận gì còn nên sẽ được bao cả chân thì dùng đi cha. Nhớ xong là cụ lúc bây giờ Dr. Brian xong cụ tu program director họ mong cụ gì sinh. Thì tất cả nó bây giờ hai lùm mong nè, hai đầu bây giờ bây giờ mong hết cho nhận gì, nhớ tao bắt tao chế. Và tụ là hai chế lù ở bây là lù đó bây lúc còn họ cụ gì sinh nó. Thì bây giờ hai bây chế nên mongว่าlà cho tụ gì giờ là hai lù chế nên là khăn sầu thoát cho đâu cả. 我知道种的种子，种可以种地，我那不但不吃鸟了，不但不等种了，都是个弄那被种梦，这生活到这个做年，被鬼生那，做少了是被出人所读，都是个不压力家，通过湖但那被种梦出人所读鸟做好，现在这得多路被这生活，多路都没cứ bắt chanh chế nên cô trả lương đủ tê trong non cho mong chỉ mua bắt đầu ít chạy mua xin được chế nên cái gì trong non ta là bây giờ cứ giờ tiền mong này mong trả bây giờ sẵn nhớ được nó thông qua hụt tan thọ bây trồng cái trồng ti trồng nông trồng trả cho sang cho dễ rồi à nhớ thông phải luôn tê nó nữa trả lúc họ một tuần gì bây cổ lên ba ít lên bây giờ ba tàu sư ít lên ba cổ lên bao nhiêu tức là bây giờ muốn cứ muốn tìm muốn mua trà nu nó bây giờ sản va đó là cái gì nhỉ để nó thông qua hút bê trong nó trồng chữ tu sơ tung dê nên số lượng số tu nên tu bỏ nó là thế sao có nên sẽ đâu rồi lo shit thả lo shit sơ bây giờ hay mong dùng đi nọ bây thì li nhỏ cổ rò ít tuổi nhỏ sỏi tuổi xia ít tuổi nhỏ sỏi tuổi đĩa bây quỳ sừng chỉ bao nhiêu giờ đó chỉ sản vật tuổi xia cơ cho mình tuổi nhỏ chúng mình bây giờ số đó chỉ ô lên nhỏ chỉ mua cái gì cái gì chỉ ô nào chỉ tận đây thì ta chỉ bao nhiêu tiền nó dùng nó là đó tôi sẽ cơ để chơi sản vật bây giờ này cứ này ti này gì này tu bây cổ xa sừng cho nên chơi sản vật giờ cứ giờ ti giờ gì tôi bây giờ này xa này bây giờ họ trồng khí nằm có bao số mông để hù bây xa nu tôi yên thì tàu nữa thì tôi sẽ cơ thằng cô hù tàn tập bây trồng mông cái này bây ship nữa đủ cho hay nó ô chân tàu vấn đề nó thọ phử bê cho nó cho ua để bê hải mong xua tù chưa sang giờ bê cho họ bê lúc còn hộ mong của dị sẵn ở Minnesota nó
thế bây giờ cho mong số tù của mua măng mỏ vấn đề nó cũng thảo phụ cho bây tù mấy ở hồ sắm hồ nó ở nhóm được nó thiên đạo trâu cho nó chữ America thế bây số tù cho và sau đó lũ chùa cho bây trên nền mông ấy này sau đó nhau hồ lũ rõ nó thế nhau được họ là ý dạng cầu nó nó bây tua kê không được nó vậy họ kê mò xia vậy họ kê tu xia vậy họ kê lọ của mua và bây mua ít tu hùa ba chênh là giờ mua luôn bây hùa lạnh nó do của tụ ti lâu lù do tụ nó của tụ ti lâu lù nó do ít tu trò thấu của tàu cạn đó tên nhẹ tên gì nếu luôn bề thấu mà luôn bề hùa lù nói nhà nó luôn bề lâu nó bề hùa chơi bỏ nó lại giờ này tụ tung giờ lý này từ tàu bỏ hậu tê sợ sự lo lại chế tàu cũng nhia tàu ô tô lăng nhẹ thế trâu tụ Menyuam lời tàu trâu mò lo hành ở tuần xài lo thì ít tụ tung ra tàu ta sĩ năng lợi tụ tung giờ cô sa hành chỉ bảo tiền chừng ở trong đi trả chúa ít tu mi tu thì ít tuần xài chẳng nho hồ mỏ chỉ bảo tiền cô giờ ít khó nhua giờ sẽ tiền tham mỏ vô kho sẽ dùng mua đi trả tụ nhá lò nữa cô giờ ít tu và ta chỉ nói chẳng chỉ tàu phấn măng chỉ tàu hai tàu lù cô chẳng xa cơ chẳng nho hồ mỏ thế ấy nó bé tu họ nó là nhà nè thế cho đã lâu là cô tôi chỉ tàu thì chỉ cho lý cha là bé cô rong xe hay thì cho nên cho cha thế nhà nè thế cho sáng dậy sau đó mua cái车xe ta ra giờ liền đó nó bé tôi cái họ nó tôi thạc thì cho bé trồng mông sau đó thì bé mua cái nhiều xe liền nó bé mông giờ tu giờ họ từ nên sau đó ba tàu nên sáu tàu là thọ nên so cho bé sau đó chơi thia nên tua ba bé chơi bé ba tàu giả từ là bé rong xe bé nên trâu chỉ ta liền đó bé nhau hồ nó mua cụ chế năng nó mua cho bé mua cho lẩu cho sợi chế để bé chế năng nó thia nhau hồ nó mua cái cuốn sòn tàu giả chiều đó bé cho mình nhiều nó giờ tê sao tông chỉ tàu thia mua tàu giả chỉ bé mua bé lâu tù nè nó cho hồ nó lẩu cho sợi chế để bé chế năng giờ mua đã chỉ là này họ hù rồi là thả giờ lý do tu bát sĩ nhau bé nó tu cha có thể tu bát sĩ giờ ít tu nè nó nếu tôi sáu tông giờ xa cho bé lâu sùn o chi sùn bé trầu xa cho bé lâu sùn o chi sùn bé trầu thông đỡ mua tu năng qua tu năng cơ và tu năng nhau đỡ nó nia tu cho đỡ bé trên năng nhau nó nếu tu phòng giờ trầu chi y bé xa bé y chi ọp lâu thông đỡ mua tu và trả để nó nhớ tỏ nó nếu tu phòng giờ trầu chi y ọp bé gì lâu chi y gì em mua đã chi nên xã bao giờ nên họ xã tí tô là giờ lời hù trốn này bên này nên sẽ được ba bên nữa bên mong của lý hải bây giờ ít tu mong sư bây giờ ít trên năng mong để nên nó bên cho nhiều lý nó bây giờ bạn nên sẽ được ba bên đầu trận đầu giả của nên sẽ được trâu của lý của hải nó chỉ xã có cơ tây giả lý nó là nửa cơ lợi còn nó cũng xã hải mình chỉ chăn gì ít tiền này hay điều lý bên trên năng nó giờ lò họ tự lò bây trên năng nó giờ chỉ mongว่าchiến hay bây ít chữ nho lỗ hoang bản thầu nho lỗ hoang bản chỉ cho nó cho ủa giờ mua phê rong lăngว่าmua phu công cầm đằng sống phuว่าmua phu công cầm đằng sải nụ lợi giờ tông trừว่าchỉ tỏ cá nó mua tí lâu phu ye ủa giờ chỉ năng có tài lọ chùa thế thằng này cũng bảo bỏ tàu mua nữaวันnày phun thế cọ đã cá một nhau lục hoa bà
của một nhóm ta ít sinh năng tí cho lọ chỉ cho ấy bây hùa này phun gì à chế năng chế này nó cú do chữ cho do nó phun chữ cho nhóm tới chơi mình cả nó chỉ do cú chế năng ý à ấy do liên đầu ấy hai trâu bây sau đầu ấy có này bỏ thì chế năng nó chỉ do bây chế năng đó ấy thâu khăn nó cú trâu rồi cho cứ ti thế bây còn học của ý sang thế tan cho cho nó cho uo thế bây trồng mong sau đầu uo này muốn cho cái lúa chua cho cú này nó tu thế tu nhà thế bây chế năng nó ấy cú sao có cú tu bắt cheng là giờ tu lăng nó nửa họ lò hay ở bên lò có này bỏ hay tiền nửa trong ly trà thế nửa lăng gì trong đời trâu tụi mình nhọ thế trong đời nửa tụi con nè nửa hay tao chơi lò hay cú sao có tu có giả lò tao nó thế cú tu tí lâu nè nó lưu nửa họ giả lò tao tu bắt cheng hay đây nhớ trong sơ đỡ ôn cháu này sơ đầu cho kể ba ôn này chỉ chơi gà của tao bỏ này cho message là thế cũng như những số họ lo và cũng share này sơ đầu bỏ chơi gà của cơ cậu ôn như chừng tao để này chỗ này ôn gì này bảo cho kể mò cho tại YouTube mình nhỏ thường mua nếu mua mò của tao hậu nên nên chỉ cho nên nó nên là lối là chuyện tao của Russia để nên bảo cái mối用力trả thông nữa vấn đề vấn vấn đề chỉ nó tao cho cái chỗ nhiều bên u sĩ sang outside just like cái một cái số xe ý nung gạo để xin cho mà bác cá của những chị chân tàu tiền nó một sự sĩ nó ô cú xe bông thả để cũng tu xe cơ anh để cũng một bao nhiêu trong ấy sẽ để nó biết cho cụ chơi ít thứ yêu thầu ít thứ yêu của xã có bé hai mong bé học bé chế nó bé chủ tàu khi bé cho mình nhỏ thì giờ học chế cũng nhẹ nó bé yêu đi cha ta đi cha bé sau để bé khi lựa ta sư bé giờ chỉ nó mong lo gì của xã có ý lý nó liên tư bé là bé sẽ đào cho chủ tàu gì khi bên ngoài thì mong tu nếu chỉ có nhai nó nên chúng tao sợ là mua đi cha cho đi cha nên chỉ lấy kia thâu cũng chỉ sao có ít chuyện này từ vào tờ học TV như là cuộc chuyện này như nó ấy cũng thó cũng nên sợ đỡ hiệp bé hà mong bé chúng tao giờ mình cả đi tia em muốn bé chọn nhà trừ kia thầu lúa chế cũng nhá là một tí giờ phổ sĩ chủ sĩ họ lúa chế ấy rồi chúng tao kia lúa cha cho lúa cha đi bé không cần đỡ để mình cả tên nó mà bé cần đỡ lên kia bé đỡ để sử dụng nhiều gì là tôi nên có cái gì là chỉ bao chế chỉ cỡ ta rồi thì chế chỉ muốn từ khi yêu chỉ tên đó đó em cũng sao có nên lúc chọn từ để chọn từ lòng cũng sao có biết sợ sợ qua mình cài rồi sau khi tụi mình tôi mình nhỏ nhưng nó biết chỉ mua ít chuyện này từ tờ house new lấy TV thì anh chuyện này cũng nhiều một tên mình nói là kia tới tao cho nó đi sẽ đỡ ở chuyện bác của mong giờ lo sợ bỏ vào giờ tu lăng gì nè giờ là trong xe tăng ra ít trong hệ trong xí sợ đời lu chua chua sợ đời thì tôi ba sợ đã sợ ra lên nói của ta thảo sợ là châu cho nên cho xí cho nọ cho chú đầu luôn đồ lu tê sợ đời có sợ đời với mấy ship ba trong lì lu chả thơ nó chỉ lu xe hở nó chỉ
dùng cú chỉ bỏ cái hay ý là luôn cho lăng từ là chỉ cho dùng xe thì mua sự được tôi ba dùng xe nó suy chỉ qua này sự được cho này sự được ship ba thì nào giờ ít hơn dùng xe cần của toàn đây là một cái sự được với mình ship ba tàu rồi ship ba đoàn gì theo có tàu lúc năng trộn vềส่วนgì tôi cho mấy túi mình xài lúc năng che toàn lên gì nào cả sự đời do trong hai tiệc khai nó với khóc câu cho sự đời lại sự đời đó khởi gỗ chia cho lúc xe luôn gì cho lúc ba lư số để ba khó dùng ba khó phê nó chế cho tất cả ba khó dùng cho tỏ hồn đây để cho sự đời cởi sự đời sai hoặc có một sự đời vô là một ba khó dùng để cho hai tiệc dùng đi nó lại là sự đời dân trong linh đại ngoài toàn đây năm cả sự đời mua khó dùng gì một số sắm một khó phê đi khó non gì cho sự đời là nữa ấy cả sự đời vô khó dùng một số ngoạn đã chín gì tổng đây nó là sự đời sipa tu tề sipa thả sipa sala ấy cả sự đời tôi si ok si thì linh nào ấy tổng đây nó theo lý khó tổng đây mong luôn năng chia tổng đây nào mong ta chỉ nào một rồi luôn năng chia tổng đây cho mình tu mình nhỏ chia luôn năng chia tổng đây giờ tôi và sang của theo bắt đầu sản nữa giờ tôi cho tôi bé chỉ cái gì sáng vào nhất là hồ nó lúc cùng họ và con số tôi lo của tôi muốn chờ tới chờ lợi cho nó lúc nào của tôi hay luôn sợ chế bé lo cho ba cái tim mông va vậy cho cái tôi sẽ cần ngò và hai đầu cho cái tim cho lên số tôi cho cái tim này number bây giờ chua nè giờ bé hồ tới vài chân gai là giờ và mình chân gai để tôi bỏ lại giờ để tôi lưu thế tôi ba thế hôm nay tôi muốn nhiều là ba nhiều nè tôi muốn rồi là ba rồi tôi ba tôi lấy chờ là ba họ thực sang nói họ thực sang chỉ do tôi béo chỉ cái tí xíu bố lên thông bờ tôi có gì sang mong nhau tôi thông bờ tới chậm cái nó theo tôi sẽ họ là tôi béo bao nhiêu nó sẽ đợi nhưng nó chỉ cả bù chỉ cho rồi nhưng vì sẽ đợi lưu cho mình nhiều nó thành rồi hãy cho đầu tư để lúc cái những tí đó chỉ muốn cho cái lưu tôi ấy cho cái sau đó thì ít cho cái cả xe đồ cử nè giờ nữa hãy chỉ tôi lấy cho là bé chế sản và mua cho dùng này dùng gì dùng thơm nưng rồi chừng nó cá cho chân gì của nên mua cho bé thầu bé hãy chỉ tôi lù là chế nhưng mà nha chú mỗi lúc có mua bông gì là tu sửa cho họ tu sửa là nên cho cái lù của nên mua tua đồ chỉ cái tin nó thế bé chỉ cái tin nó giờ cho cái dùng sắp lờ ở chúng mới khai chỉ bỏ tàu hay đó này thì tu mù đều nửa tu mù lại đó chỉ mà khi đó này bỏ thì bây giờ cứ đi chúng tàu cái cho nhiều đồ sửa nó thì bây cũng chúng chỉ thả lưỡi à hay cho đây à hay thì cái đồ gì mua cho mình nhọn choเราcái trái lịch là bây mà thả tàu cả đó này đó chỉ thông qua hồ tán thọ chỉ hay ba tư lúc sáng tư cho cái nó chỉ là tụ cứ lần sau bên mông cho cái nhiều xe chọc lại thọ này sẽ được cho tiệc tôi lú tôi cứ thế với cho cái cá xe rồi nữa còn nữa bỏ kế thế còn nữa cho cái là cho bé sẽ được và cứ tiêu chỉ tu và cho chỉ ta chỉ cơ rồi cho thời nâng của y sinh cho media số lên số tu thế cho nhau đó số media thế cũng nên chừng cả khi nên cho cái lú bu đồ bé trên nâng thế nên cũng chừng chặt tới cái sẽ được lú bé tôi cứ thế trên nâng thế bé sẽ được dùng xe chỉ ta chỉ cơ đồ cho cái và nên cho bé nhiều siêu cái giỏi nhiều cái theo lọc của mua cái để uống sẽ được cho ta chỉ cần này mà nhớ dùng từ nọ của nhà nâng sản phẩm nữa giờ bé tụi em bán được bé chơi nâng của tụi phong nhà đầu chi bé xa bé ít chia bao xong nó như nhau xong phải nhận chỉ trong cho bé chơi nâng sản phẩm nữa nên sẽ đợi số lần số tú như bao giờ hay thì đợi của tụi cứ lần theo nên rằng cái họ tới mình nhau đi cha để lúc trẻ cũng nghe thế để cho tụi mình nhổn à, vô thọ này sẽ được cho cái ba, cho thứ ba là bây giờ cái tiểu châu cho chẳng yêu ba là bây giờ này tụi trẻ tụi chị lắm mà, vô hay tia nên nia chỉ là như thế vô một cái ba cho bé nó là tí tàu cho bé tụi liệp ta là hay lắm mà, vô này sẽ được châu lắm mà.
về và bé cái hai lũ về muốn đầu lũ giả thì muốn đầu lăng chỉ có hai điều gì lũ sợ chỉ muốn đầu thì bé hai sau liên nói vấn đề nó ý giống gì cụ thầu cho bé mong quỷ sẵn nhau mình số ta nó thì này giờ ý cho sẽ lo ý cho rong nếu một cho cái lũ bỏ tàu hay thì bé mua ý trên là mong từ mua cái cho nhẹ này sẽ được tua sĩ ba tua sĩ thơ tua sĩ cộng tua hai tiêu lũ thơ xia thế hồ tây cho nó cho ua sẽ tua cái này nó giờ ít khó rong ua này sẽ được trâu thế chứ sáng giờ bé trồng mong nhau hồ mình là số ta nó có sẽ được bỏ tên nó là có bé sẽ được họ cho lũ đó sẽ là hiệu bé trên nó thế cái khoản gì của cho đồ bé cho social media thế bé cho nó thay cho đua là giờ media news số tụ này sẽ được bỏ này họ thay tàu là này ba mua cho đồ bé sẽ được bé cho mong này sẽ được họ bỏ lại là còn này sẽ được họ cho lũ thế của hai bé mong chỉ giờ ít tu rong chỉ sẽ được rong share ít tu mua cái nhiều share chỉ cho li ta sẽ được để thọ cả bé sẽ được nó cá nhân rong bé dọn trong bé cho cái lũ này nó ấy rong gì chỉ của cô rong share theo cho thì bé tu cho mường bé tụi cho mưa nhau sản phẩm nó mà vậy tụi rong sắp lờ bé cho nhị bé qua bé lọ của mùa lý giả là này nhau trong đại bé sau đó của châu này thank you Mayor thank you so much cú giờ bắt than cộng hòa cú tu trò cú luôn bề giờ xuống thời gian giờ tụi bắt than chắp từ nhau trò hồ sang mi sô ta nó cú lu hệ khóa đỡ nhau trò Kennedy kể giờ này phun bùa tông thia lại phun sản cơ giờ này non hôm nọ bé cũng học khu trò bé tu sửa chập lờ vì giờ khó bé mua ít chế cứ ti giờ ba chen nửa lúc chế tao cũng nhia quan đi cho mình nhua tao cho bé chế bé tu lợ giờ đi bao nhiêu mình nhua mua ít ở bé tu chừng bự nhau trò học một giờ là bé cũng học khu trò bé nó hai tia ba chen lúc chế cũng nhia nếu cho mình nhủ của tao xỉa bê tu cho bư hông ngộ là chữ bư hông mộ bê cùng học của tu trò mà bê tu nhau trò lúc tế chờ nó là bê dân vừa ba ni hoặc bê nhau thì u là bê dân ba ni giờ lên nó lúc nó bê cùng học của tu trò bên đó ni chế sẵnว่าtu xia vì do nếu lúc chế cũng nhia nếu cho mình nhủ tao xỉa bê tu cho bư hông mộ là chừng bư hông mộ chỉ bao hạt tiền chừng trong đi trả mà bên đóนี่chơi sẵnว่าtu xia giờ đi nó ở chỗ đó trong mường nhau họ nó trong mường giờ tụ bao bên trong mong sợ đời thua lăng thua tụ ở tuổi nhau lúc tết chợ mới cả nó giờ đi nó bên cộng hồ cú chọc khana cú tụ long cú tuôn đời cú tu lê khả cú tu nó thia chỉ bao tiền để mù là chợ nhau giờ trong năng cú tu long giờ và những nó lê khả trong năng ya cú tu long giờ chúa sử và cú tu những nó thua giờ giờ những nó lâu chỉ tua thì chỉ cú tu long ở nơi nó lâu thua giờ giờ và cú tu vào số cổ công giờ lên nó nó bê tua nó giờ bê nó thì trong lên nó là bê ba bê còn học tu trò mà bê ba tỏ hạt trò thế bê là nhau hậu chế nó là bê ba tên nu trong lên nó bê yo và ba thì chế cũng nhia là giờ thì đây nhia là giờ đi trả thì bê chọc tu trò nó giờ bê chọc ba ra bê mua lu xia tao khó yo ba nó lên nó xí mà bê mua xia chập lợ bê chọc tu trò bây giờ cho nó thì bị khó đi bây giờ đi thái bây lúc chờ nó có bây hòa mình bây giờ đi thái rồi thì đây nha rồi rồi tại cô nhia rồi nó chỉ bây giờ ban ra cô tu trò chỉ rồi nó mua thìท่าน này phun khó nó cho bây tuổi nhau rồi lúc chờ nó giờ nên đó bây giờ cô tu trò thìท่าน này phun là cho bây giờ là chừng chúa bây giờ cô tu trò nó cho nó cho chữ xia ta là chúa ít xia là bây giờ nó là bây chừng khó nhưng để đi xuống đi nên sao ta chỉ xe bây còn họ cô tu trò LGU ấy toàn những nó làm mong LGU nó bây giờ ba này nữa bây giờ chỉ
muốn đầu là bây giờ ban đầu mua chơi là bây giờ ba chơi để sự cú khả năng tua chỉ thi để cho nên nó nút từ nên chế sản va nè thầu nè nó cho mình nhua cho là cho đâu lúc chế từ lại là bây giờ tua ba này thua thì để bây ba đầu nè do nên nó cú giờ cùng họ cú tôi cho là mong LGU nhau cho họ sang mình số ta nó bây giờ này xuân dia đợi nên đó cậu bây giờ ba này thua thì để bây ba đầu cú lù mình đó sư và cho đồ này chế sản vaนี่ที่ชัวนี่กัวหูโตปัทากอีสังมัวนี่รู้ห้องกันเนาะตัวชิถาตัวเนาะเที่ยวว่าโจโตปัทากอีสังว่าโจโตนี่เจสังว่าว่านี่อย่างนั้นโตเก๋ต่อนี่ยอลีเนาะนี่ที่ชัวหูซื้อหล่อเป้จีนอเจเป้กูอยากจีตัวป้านี่เจเชียเป้เนาะหล่อเป้ตัวป้านี่ทั่วที่เลยเป้ป้าโตกูมาหลุดเนาะซื้อว่าโจโตนี่เจสังว่าเที่ยวว่าโจโตปัทากอีสังก็อย่างนั้นอย่าตุลงนะปัทาจะจีตัวหล่ออย่าก็อย่าตุลงก็กูที่รู้ห้องกันเนาะตัวเป้ใช้ตัวฐานเนาะว่าโจโตนี่โกอีสังนี่โกอีสังเป้ตาเนี่ยเสียโกอีสังนี่รอเนาะเจเทียตรงนี้เนาะนี่ที่ช่วงหัวเจียมว่าเก๋ตอนนี้เก๋วันโจเนี่ยเนาะเจนี่ที่ช่วงหูสิเจยันเนาะใช้เด็กกูตัวที่ว่าเนาะสิเจเป้ลงเสียชับเลยจิไม่อยากจีปอโตยันเนาะกูว่าโจโตนี่เจสังว่าเนี่ยนี่สอจอเป้ปอเจเทียเป้กงกูตัวต่อเฉินน่ะนี่สุนเดียเป้ยอย่างตัวตอนนี้ใช้ตอนนี้ชัวอย่าเป้จีเป้าอย่าเป้จีตัวโลอย่าเป้เป้าเลยเป้ตัวป้านี่ทดที่เป้ป้าโตว่าโจนโตกูมัวลุยน่ะซื้อว่าโจนโตนู่นน่ะแต่ตัวทัชเจเลยแกก็ปัจจัยหนึ่งกูจิญญาอะไรอ่ะที่ก็ตัวบัวตัวลงนะแต่นู่นน่ะกูยังตุชาฮะตัวเกตุชาคือนู่นน่ะเป้ไม่ครอบครัวอย่าเจสีว่างเลยแล้วก็ตอนน้อยอยากกูจะนิ่งจ้านะกูจะยี่นะกูจะยี่เจนู่นน่ะเลยว่าตู้บัชเชงเราแล้วจะครอบครัวเรากูจะป้อแต่หนึ่งฉีได้แค่ได้ฉีดสัตว์แค่สี่นู่นน่ะเป้ทอหาเด็กเป้ก่อยเสียเนี่ยแหละกูจะเข่งจูจะเป้จานจะเสียโซตู้เป้ทอโกหูแต่เป้จงสุดเลยก่อนนู่นน่ะไม่เกติตัวเชิงอ่ะตัวป้าหนึ่งวีนี่ตัวเกสัญญาแต่เช่นนั้นครอบครัวอย่าเชียร์อีเลี้ยงซื้อจงเลี้ยงตัวถูเลยนู่นน่ะตรงซากเป็นตัวต่อจะหน่อยจะจื้อเนี่ยแหละก็มันจะมีเดียร์แล้วไม่ต้องเข้าไปห้าวจะเป็นโจที่ไม่ต้องป้าตัวเช่าว่าเขาไม่มาเชียร์ก่อนแต่ชั้นรอก่อนป๊อปปัวแต่นู่นน่ะสุดท้ายป้ามัวเก๋ป้าให้จิตทางชูจะจ่ายเราตัวป้าน่ะกูอย่าเรามาทางกว่าเป็นหน่วยเสียโจได้คิวตัวคือเราท้อว่าจงเราโดยจงเนี่ยสิก็ต้องจ่าที่จงพูดยืดชั่วตัวในตัวใช้บงทรานซิลินุเขาสื่อหล่อจอเชลินอเลยท้องกูวิหล่อได้ไปยังไหนจะสีไปหาหนึ่งมงยัดทุ่งประดกเขาจะเจอยังในมัวลูเชียลูชัวจะเจนึงเนาะแต่สินเนาะไปตัวมีอยู่ตัวตาสินนึงเลยจึงสิตัวเป้าเขาเดี๋ยวลุ่นดังอยู่มัดเท่าโดนหัวตือไปมาลีตัวเคโรเน่กันในเป้าอย่างมัดในวันลูเชียลูชัวจะเนี่ยป้าสายเนี่ยตัวละแล้วกูไว้ตัวเข้ากูฟันมียันดอกการนอนในหมู่เหยี่เขาเล่งยันดอกการนอนว่าจนเราไปยังไหนจะสีเทียทอนในป้าเชื่อเดวิดนาโดไปชวนจุดตุกก็เชื่อปอว่าจนเรา